Vâng, xin thưa các bạn, Thanh Long Vlog đang check in tại khu văn hóa. Đây là cái hồ Ea Cao các bạn. Đây là đó cái một chiếc thuyền độc mộc nằm ở giữa hồ. Mà chiếc thuyền này là đó là chỉ cái cánh trang trí thôi chứ không có chạy được nha các bạn, không có chạy được đâu. Nên mình cái chỗ này là bữa trước mình cũng ra ngã sáu, mình làm mấy câu thơ cho ngã sáu nha các bạn. Và đây là những nơi nghỉ dưỡng du lịch ở Đắk Lắk của chúng tôi luôn. Tây Nguyên vùng đất Ba Giang, cà phê tiêu chín rộn vang tiếng cười, nhà sàn cờ đỏ vàng tươi, nhà dài mê thuộc để đời Tây Nguyên. Đắk Lắk vào hội cổng chiên, vật thể nhân loại cấp quyền Việt Nam, nghìn đông du lịch cô Tam, tháp đề gây sát thiếu nam thân chào, đôn tháp đá vương cao, hồ đất mang ma thuộc tự hào cửa thiên. Đến nhà truyền thống y quyền, năm tư dân tộc khắp miền nước ta, thân chào quý khách gần xa, biệt điện Đắk Lắk mái nhà Tây Nguyên. Vâng, xin thưa các bạn là ở Đắk Lắk chúng tôi mới mở cái năm tư dân tộc anh em, một cái nhà bảo tàng lưu niệm 54 dân tộc anh em ở tại trung tâm ngã sáu Buôn Ma Thuột, là trong khu bảo tàng của Bảo Đại đó các bạn. Thì cái đầu tiên mình cũng làm cái clip là ở trong Bảo Đại á, trong nơi nghỉ dưỡng của Bảo Đại á. Thôi bây giờ mình xin hứa các bạn là khoảng trời ống mưa đây là mình quay lại cái clip đó nha các bạn. Tại vì nói thật cái hồi đó là mình cũng mới bước chân vào làm, bước chân vào làm, thành ra nó cũng chưa có cái sự chuẩn bị, chưa có cái sự hiểu biết. Những con bướm nó đậu, nó cũng là theo nhà Phật thì tất cả những con vật nó đều có đây là Nam Mô Tầm Thanh Cứu Khổ Cứu Nạn Linh Cảm Ứng Quang Thế Anh Bồ Tát, một cái tượng Phật Bồ Tát mà ở trong dưới cái hồ Ea Cao các bạn đó. Bên này là tượng Bồ Tát, bên kia là cái Còn Nông Bộ nha các bạn. Ở giữa này là điển văn hóa xã Ea Cao, còn phía bên phải chúng tôi là một chiếc thuyền độc mộc của là để trang trí. Còn phía bên này là một cái ghế rượu cần biểu hiện cho mẫu hệ người dân tộc ED. Và đây là cái cây đầu tiên này các bạn. Đó, cây đầu tiên mà cái trái cũng nhiều các bạn đó. Đây tất cả các này giữ nước ở trong hồ các bạn. Đây xuống dưới này là một hàng dừa xinh đẹp này. Ở dưới những cái gốc cây các bạn ơi, gốc cây của những cái khu du lịch giải trí hàng dừa xinh đẹp. Mình cũng xin ghép lại cái mình một chút nữa đó, những cái trái dừa xinh đẹp mà trong cái khu hồ du lịch Ea Cao đó các bạn. Xa cái nhà yếu các bạn là cái tượng của Phật Quán Thế Âm Bồ Tát, là cái một cái đèn của khu ở trung tâm du lịch Ea Cao. Cái đèn đó là ban tối là đẹp lắm các bạn, tối là họ mở điện ra thì đẹp quá đẹp. Mình cũng xin check in tất cả các quang cảnh cái sự sinh hoạt của hàng ngày của con người đó các bạn. Đây là một cái trận cầu tennis, đây là một cái lễ hội người ED. ED là cái lễ hội cái gì đó ở tái hiện. Đây là một cái quang cảnh của một khu thác, một cái thác quang cảnh của một cái đẹp lắm. Cái quang cảnh cái thác này là
cầu Tràng Tiền đó các bạn, cầu quan cảnh cầu Tràng Tiền có hai cô thiếu nữ ở dưới sông cầu Tràng Tiền, sông Hương đó các bạn, sông Hương Núi Ngự. Ở bên đây là một cái hồ bơi nhân tạo, phía này là những cái hòn đá và những hòn trồng đó các bạn. Đây là hòn đá trồng là sao đó, đây là một chiếc thuyền rất đẹp quá các bạn, tái hiện lại những cái cảnh như vậy. Còn khúc này là một chiếc thuyền lên bên trên sóng đại dương, mà hồ ngày xưa là họ gọi là gì, neo lái bằng cái này các bạn. Cái bên đây là cái bến lái mà gió nhờ cái sức gió này, nó không có động cơ nha các bạn. Đây là cái buồm, cái buồm nữa đó là cái động cơ nó đẩy đi, chứ không có nhờ gió nó đẩy cái buồm đi, chứ không có động cơ. Đó, đây là một cái quang cảnh của một cái thác nước, đó, quang cảnh một cái thác nước, một cái nghệ nhân đem lại cái hiện tượng mà chúng ta nhìn rất đẹp mắt, rất gọi rất thiên nhiên, rất hùng vĩ, để chúng ta tư tưởng lại là cái cuộc sống thiên nhiên ngày xưa nó có nhiều cái quang đẹp. Đó, đây là tất cả những cái quang cảnh nó là như vậy nha các bạn. Mình tất cả những cái quang cảnh mà thiên nhiên này ban tặng cho chúng ta như vậy. Mình xin đi thấy mớ này có cái vết đi tắt, thôi mình cũng xin đi tắt vào đây. Đây là họ trồng dừa cũng nhiều các bạn. Cái cuộc sống người Việt Nam là có cây dừa, có lũy tre, có hàng cau, có khóm chuối. Người ta ở đây có khóm chuối làm cho ta liên tưởng nhớ lại những cảnh ấu thơ mà đã nuôi ta lớn, chúng ta khôn, và từ đó chúng ta lớn lên. Thì nói là đây là cái khóm hàng dừa đây các bạn. Đây là những cái hàng dừa, những khóm tre, những cái chuối, những cái hàng cau mà đã nuôi chúng ta lớn lên, để chúng ta nhớ lại những ký ức của cuộc sống của một con người. Thì mình cũng có mấy câu thơ của cái quê hương nha các bạn. Cái này cũng mình làm luôn là: quê hương dây dứt trong tôi, ơi có ngủ bên nôi nắng chiều, quê hương mái lợp liêu xiêu, hàng cây kia cánh diều đu đưa, quê hương đẹp cái ban trưa, đào ao đá bóng nắng mưa sông chùa, quê hương bao tuổi già nua, quê hương đẹp mãi gánh dừa khóm tre. Vâng, xin thưa các bạn, những hàng dừa xanh, những quang cảnh của người bản địa ED của chúng tôi. Đây là bầu sữa mẹ đó, đó là cái kế rượu còn biểu hiện cái mẫu hệ, là đây các bạn, quê hương đẹp mãi gánh dừa khóm tre. Đây là những cảnh dừa mà nuôi chúng ta nhớ lại ký ức của một con người, nhớ lại ký ức của ngày xưa chúng ta. Ơi con ngủ bên nôi nắng chiều. Nói thật tình, cái nôi chứ có cái nôi đâu các bạn, nó bắt tê tua hết rồi. Chúng ta nằm ở dưới góc nhưng mà quê hương mái rạ liêu xiêu, hàng rau che bóng cánh diều đu đưa, quê hương đẹp cái ban trưa, đào ao đá bóng nắng mưa sân chùa, quê hương bao tuổi già nua, quê hương đẹp mãi gánh dừa khóm tre. Vâng, xin thưa các bạn, cái ngày đó là tất cả thì cũng chiếu cũng quang gánh để mà chuyến từ chợ này qua từ chợ kia, hay là từ cái gian nhà của chúng ta cách chợ 5-7 cây số đó các bạn, 5-7 cây số gánh những cái hàng mà chúng ta tự có, những cái vật liệu mà chúng ta tự có, để chúng ta đi trao đổi hay là đi bán rồi mua những cái thứ mà gọi là hàng hóa để nuôi cho chúng ta hàng ngày các bạn.
Thực tế là ngựa, nói cho mình biết cưỡi ngựa là như vậy. Không có ngựa đâu, không có xe đâu. Chiếc xe đạp nhiều lắm là 100 nhà chỉ có một nhà có một chiếc 67 hay 68, hay chiếc Honda Dam, hay chiếc Brompton, hay chiếc Suzuki đời cũ. Những cái mặt hàng như vậy nhưng mà không có đâu, không phải là dễ để mà có. Tại vì cuộc sống hồi đó vẫn có nhiều cái nó thăng trầm và nhiều cái để mà lo toan, không có nghĩ đến là cái xa xí phẩm hàng ngày đâu. Tại vì mình làm một năm đủ lúa thì đủ ăn đâu, có nhà không đủ là phải trao đổi qua lại, có nhà đâu có ruộng đâu mà trồng lúa để đủ ăn các bạn. Thành ra là cuộc sống trong vườn nó còn quá khó khăn. Thành bây giờ mà cái phồn hoa đô hội như thế này, chúng ta cũng có lắm lúc suy nghĩ lại cái cuộc sống của ngày xưa của ông bà chúng ta. Toàn đi bộ không có một điều kiện mà không có xe mà đi đó. Thực tế không có xe. Năm trước đây có 50 năm có chiếc xe đạp của Pháp gì đó, xe đạp đầu tiên là chiếc Mobilet hay quá, nó cũng có giống như xe đạp mình mà gác mấy lên là chiếc Mobilet thì cũng mua 4-5 cây vàng chứ không phải ít, mà cái thời đó không có ai mà nói có vàng đâu các bạn. Hình như không có nói chuyện vàng đâu, nói chuyện gạo là quan trọng để mà nuôi nấng chúng ta, nuôi dưỡng chúng ta và gầy dựng chúng ta để chúng ta khôn lớn ra, các cháu ăn học, nuôi dưỡng các con cháu chúng ta có một cái tương lai nó vẫn hơi phát triển hơn một tâm linh du lịch đời sống, đã nhớ lại những ký ức ngày xưa của ông cha ta đã dày công bỏ cả một tuổi đời để mà nuôi dạy chúng ta. Thì mình xin làm để mà cái báo hiếu cha mẹ mình, có làm báo hiếu cái Vu Lan nha các bạn. Báo hiếu ân sâu nghĩa sinh thành, xương cha gia mẹ hỡi chúng sanh, 9 tháng cưu mang hôi tình mẹ, sinh già bệnh chết nhớ ngội cành. Kính lạy Phật đài ngôi Tam Bảo, xá tội vong nhân tránh lợi danh, phản phất khối hương lòng khẩn nguyện, Vu Lan thánh hội khởi tâm lành. Mình cái chỉ số IQ này nó cũng ảnh hưởng cái chỉ số IQ nó như vậy. Tất cả của chúng ta dòng luân hồi, cái dòng tuần hoàn của cả sinh cho chúng ta là như vậy. Thì xin được gọi tất cả các bạn, không phải là mình dạy đời đâu các bạn, nhưng mình biết đâu mình nói đâu để chúng ta có biết là cái đường đó sai, nhưng mà thôi kệ, mình qua bên đó nó lợi hơn cái đường này. Cái đường này nó không sai mà không có lợi gì đâu, bụng là đói, nước là khát, thì mình qua bên kia có cái ăn, có cái uống, có cái bỏ túi, có cái mang về, thì chúng ta mỗi chịu đi đường nào. Thì tất cả những cái người mà họ xá thú, xá tâm, không màng trọng, không màng thời gian, họ cả một đời ăn chay. Xin thưa các bạn, mình có những mình các ông thầy chùa, các tu, các nhà sư, họ cũng giống như thế, cũng thèm cái này, cũng thích cái kia, cũng muốn cái này. Nhưng tại sao họ bên họ có nhiều người thì ông thầy chùa đã không tu mà ông còn như vậy. Cái tu là cái sửa thôi các bạn. Đêm nằm ông cũng có cái sự suy nghĩ trần, đêm nằm cũng có suy nghĩ ham muốn. Vậy khống thì khống vậy, nhưng mà cái vô ở trong cái bộ não mình niệm 100 câu thì vô bộ não mình mới có 1-2 câu thôi. Thành ra cái sự mà linh ứng nó chưa có, sự linh nghiệm nó chưa có. Đó cũng giống như mình nói mang thầy chùa mình trách ông tại sao mà ông là không nói cho mình biết. Tại vì giờ mình nếu mà có nói mình biết mình vẫn tin đó. Không thể nào mình tin là cái sự linh ứng của những cái tạo hóa đã thánh hiền hay là Phật tổ đã cho ta biết như vậy, đã cho ta thấy như vậy. Không phải là dễ thấy đâu, không phải dễ thấy của cái nơi thông kia bồng lai tiên cảnh đâu. Ông ấy xá phú cầu bờ, xá thắng cầu đạo, tìm vinh hoa phú quý cho cái linh hồn. Ông không cần cái vinh hoa phú quý cho thể xác. Xin chào các bạn, kính chúc các bạn may mắn hạnh phúc và có một cái tâm đạo một chút, lâu lâu lắng nghe cái cơ thể chúng ta, cái cuộc sống của chúng ta